Thế giới huyền bí của Họa Long tồn tại một loại năng lượng bí ẩn mà chỉ kẻ mạnh mới có thể sử dụng, gọi là khí. Khí được cấu thành từ ngũ hành, chia thành hai loại là chân khí và tà khí. Chân khí thuần dương có màu cam sáng, tà khí thuần âm có màu đỏ. Tương truyền, những vị anh hùng hào kiệt vừa sinh ra đời đã sở hữu chân khí, được thần thú bảo vệ, có thể vận dụng khí trong cơ thể để thi triển pháp thuật. Về phần tà khí, nó được sinh ra từ chiến tranh và những cuộc đấu đá của con người. Một số kẻ tu đạo có thể lợi dụng tà khí để tạo thành các loại pháp bảo, tiêu biểu trong đó là đan dược. Đan dược có khả năng tăng số lượng khí trong cơ thể, nhưng nếu không khống chế được lượng tà khí mạnh mẽ này, người sử dụng sẽ bị tẩu hỏa nhập ma. Trong Họa Long, Tân Thủy Hoàng cũng vì sử dụng quá nhiều đan dược để kéo dài tuổi thọ nên đã bị tà khí ăn mòn và qua đời. Vào khoảng năm 184, cuối thời Đông Hán, Hán Linh Đế ăn chơi sa đọa, đam mê tự sát, đẩy dân chúng vào cảnh lầm than không dứt. Thương xót cho muôn dân bá tánh, ba anh em Trương Giác, Trương Bảo và Trương Lương mang theo tín đồ thành lập đội quân khăn vàng, đứng lên khởi nghĩa chống lại bọn quan lại tham ô. Quân đội hèn yếu của Hán Linh Đế bị dồn vào bước đường cùng, đành cầu cứu một đạo sĩ bí ẩn tên Vu Cát. Vu Cát sau đó đã bí mật cho ba anh em họ Trương một lượng lớn đan dược, khiến đội quân khăn vàng nhập ma, trở thành quân đoàn ma quỷ tàn ác. Nhân vật chính là một người lính đang đóng quân tại vùng Lan Gia, quê hương của Gia Cát Lượng, trong một lần đánh đuổi đội quân khăn vàng vì bảo vệ một thiếu niên mù mà bị thương nặng. Để đền ơn, thiếu niên đã tặng nhân vật chính một khối ngọc bội hình rồng có khả năng chữa lành, nói rằng nó sẽ cứu nhân vật chính vào một ngày nào đó. Cả hai sau đó chạm mặt nhân công tướng quân Trương Lương. Nhìn thấy cả hai, Trương Lương nuốt đan dược, một cánh tay mọc ra vảy kỳ lân, rồi lao vào tấn công, nhưng lại bị thần thú thoát ra từ khối ngọc bội trên người của nhân vật chính biến thành tro bụi. Thiếu niên mù còn chưa kịp vui mừng thì bị đạo sĩ Vu Cát bất ngờ xuất hiện tấn công. Sau khi thiếu niên bị Vu Cát dùng tà khí khống chế, nhập ma biến thành tà long, Vu Cát sau đó lấy đi một nửa khối ngọc bội, hất nhân vật chính rơi xuống vực, rồi cưỡi tà long bay đi mất. Nhân vật chính được dòng nước đưa vào bờ, vừa tỉnh dậy đã rơi vào vòng vây của đội quân khăn vàng, rồi tình cờ chạm mặt danh tướng Triệu Vân của đội quân thảo phạt Trương Bảo. Vì cả hai có cùng mục đích nên nhân vật chính đã theo Triệu Vân xông vào làng dẹp loạn khăn vàng. Tại đây, cả hai chạm mặt con tinh trắng khổng lồ tên Chiêu Yếm và có một trận chiến nảy lửa với nó. Sau khi trận chiến kết thúc, Triệu Vân cảm phục với sức mạnh của nhân vật chính và quyết định kết nghĩa anh em. Sức mạnh của thần thú kỳ lân đột nhiên bay ra khỏi ngọc bội của Triệu Vân và chủ động nhập vào cơ thể nhân vật chính. Cả hai sau đó rời khỏi làng thì vô tình chạm mặt Trương Bảo đang ức hiếp một cô gái nhà lành. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, Triệu Vân đã kịp thời lao ra cứu cô gái và hợp lực với nhân vật chính tiêu diệt tà trư do Trương Bảo gọi ra. Cảm thấy mọi việc đã an toàn, cô gái được Triệu Vân cứu đi ra, tự giới thiệu mình là Hồng Tinh và chú ý đến khối ngọc bội trên người nhân vật chính. Nhưng khi cô định nói gì đó thì Triệu Vân đã cáo từ. Vì an toàn nên nhân vật chính đã kết bạn với Hồng Tinh và cùng đến đại bản doanh của quân đội thảo phạt Trương Bảo nhờ che chở. Trên đường đi, họ nhìn thấy Lưu Bị đang bị đội quân khăn vàng đã biến thành quỷ bao vây. Nhân vật chính cầm kiếm lao vào tấn công, còn Hồng Tinh gọi sấm sét và dùng giáo yểm trợ phía sau, thành công cứu được khỏi nguy hiểm. Nhưng ngay lúc nhân vật chính đang định đến đỡ Lưu Bị lên thì bị Trương Phi từ đâu lao ra tấn công vì tưởng là kẻ thù. May thay, khi Trương Phi sắp dồn nhân vật chính xuống vực, Quan Vũ đã kịp thời xuất hiện giải vây. Lưu Bị được Hồng Tinh đỡ dậy cũng vội vàng lên tiếng hóa giải hiểu lầm. Cảm thấy là người có cùng chí hướng nên Trương Phi và Quan Vũ đã theo nhân vật chính vào làng để tiêu diệt Trương Bảo. Sau trận chiến đó, Trương Bảo bị tiêu diệt. Nhân vật chính thu được năng lực của một thần thú khác. Rồi cùng Hồng Tinh đến gặp Tào Tháo và Tôn Kiên. Tôn Kiên đánh giá cao năng lực của nhân vật chính và Hồng Tinh nên đã thu nạp cả hai, cùng nhau lên kế hoạch lấy đầu Trương Giác. Về phía Trương Giác, sau khi thấy hai người anh em của mình bị sát hại thì vô cùng phẫn nộ. Trong cơn kích động, hắn đã bị tên đạo sĩ Vu Cát dụ uống đan dược, biến thành một con yêu quái khổng lồ, lao vào tấn công nhân vật chính báo thù cho hai người anh em của mình. Vu Cát thấy Trương Giác bị đánh bại thì hóa thành làn khói đen bỏ chạy. Nhân vật chính sau đó nhận được sức mạnh thần thú Bạch Hổ từ Tôn Kiên. Hồng Tinh lúc này xuất hiện, nói rằng anh em họ Trương bị tiêu diệt,
đồng nghĩa với việc quân khăn vàng cũng tan rã. Tuy nhiên tình trạng hỗn loạn của khí trong thiên hạ vẫn chưa dừng lại. Cô nghi ngờ việc này khả năng cao là do Vu Cát gây ra. Để chứng thực suy đoán của mình, Hồng Tinh đưa nhân vật chính đến núi Thiên Trụ gặp sư phụ cô là Tả Từ để báo cáo lại mọi việc. Tuy nhiên Tả Từ đã lên núi để điều tra về việc yêu quái xuất hiện, nên cả hai đành phải lên núi tìm ông ta. Tại nơi này, nhân vật chính vô tình cứu được một tiên hạt đang bị yêu quái trâu tấn công. Tiên hạt đó hóa ra chính là Tả Từ mà hai người đang tìm kiếm. Sau khi nghe Hồng Tinh thuật lại mọi chuyện, Tả Từ chắc chắn rằng Vu Cát cố tình làm loạn để dùng tà khí luyện đan dược. Hồng tìm ra người sở hữu đan điền trường sinh được Cổ Long phù hộ, tưởng đến việc trường sinh bất lão. Dựa vào manh mối Tả Từ cung cấp, nhân vật chính và Hồng Tinh khởi hành đến kinh đô Lạc Dương để tìm một trong thập thường thị là Trương Nhượng. Tuy nhiên, họ bị binh lính chặn lại không cho vào. Ngay lúc nhân vật chính muốn lấy đức phục người thì Tào Tháo lại xuất hiện và ra hiệu cho cả hai theo ông đi gặp Viên Thiệu. Viên Thiệu nghe Tào Tháo nói nhân vật chính đã đánh bại Trương Giác thì tỏ ra cảm phục, quyết định cho nhân vật chính và Hồng Tinh nhập bọn. Vì phủ của hoạn quan Trương Nhượng đang canh phòng cẩn mật, nên nếu muốn tiếp cận gã, họ phải lẻn vào bằng một đường hầm bí mật thông với miệng giếng. Hồng Tinh xung phong ở lại canh gác miệng giếng để Viên Thiệu, Tào Tháo và nhân vật chính có thể yên tâm lẻn vào phủ Trương Nhượng. Đường hầm bí mật này thông với hầm ngục bên dưới phủ Trương Nhượng. Yêu quái Bạch Xà không biết từ đâu xuất hiện lao vào tấn công cả ba, nhưng rồi vẫn bị đánh bại. Bạch Xà sau đó trở lại nguyên hình là một con rắn trắng rồi bỏ trốn. Cả ba lần theo thì được dẫn đến nơi Chân Hoàng hậu, Chân Mật đang bị giam giữ. Sau khi giải thoát cho Chân Mật thì mới biết Bạch Xà vì muốn bảo vệ cô nên mới tấn công họ. Nhìn thấy Viên Thiệu đã say mê vẻ đẹp của Chân Mật, Tào Tháo quyết định để Viên Thiệu đưa cô quay về miệng giếng trước, còn ông và nhân vật chính sẽ tiếp tục lẻn vào phủ Trương Nhượng theo kế hoạch vạch ra từ trước. Cả hai sau đó thành công đến được phòng của Trương Nhượng, gã hoạn quan cũng chờ sẵn ở đó. Đúng như dự đoán, Trương Nhượng cũng đã nhập ma, bắt đầu kích hoạt khí, phân thân ra rồi lao vào tấn công hai người. Nhưng rồi vẫn bị nhân vật chính đánh bại. Bị dồn vào đường cùng, Trương Nhượng vội vàng bỏ chạy đến kho chứa đan dược, nhưng là bị Đổng Trác đã mai phục ở đó sát hại. Lúc nhân vật chính và Tào Tháo đuổi đến nơi thì đã không còn thấy ai. Số đan dược Trương Nhượng cất giấu cũng bị mang đi mất. Bí mật về đan dược đã theo Trương Nhượng xuống mồ, còn Đổng Trác với dã tâm to lớn đột nhiên trở thành hoàng đế, khống chế toàn bộ thành Lạc Dương. Cả Tào Tháo và Viên Thiệu nhận thấy điểm bất thường, nghi ngờ Đổng Trác có liên quan đến đan dược nên đã lên kế hoạch lật đổ gã. Thế là chiến dịch diệt trừ Đổng Trác của 18 lộ chư hầu bắt đầu. Trong khi Viên Thiệu, Tào Tháo hội quân cùng các chư hầu, thì phía Đổng Trác, Lữ Bố chủ động xung phong ra trận để Đổng Trác rút khỏi Lạc Dương. Với sức mạnh vốn có, Lữ Bố và ngựa Xích Thố dễ dàng hạ gục quân Quan Vũ và Trương Vi. Chỉ đến khi hay tin toàn bộ đan dược của Đổng Trác đã được vận chuyển đến Mi Ổ thì Lữ Bố mới quyết định rút lui. Hồng Tinh lúc này vừa đến, nhìn theo bóng dáng của Lữ Bố đầy suy tư. Lại nói tiếp, trước khi Đổng Trác đi cũng không quên biến thành Lạc Dương trở thành địa ngục. Yêu ma quỷ quái xuất hiện tấn công người dân. Nhân vật chính và những người khác xông vào Lạc Dương muốn cứu những người dân vô tội nhưng lại bị Vu Cát cản đường. Gã dùng tà khí triệu hồi Thao Thiết, một trong tứ đại hung thú thượng cổ, để tiêu diệt nhân vật chính. Tuy nhiên nhờ có sự yểm trợ của những người khác, nhân vật chính vẫn thành công tiêu diệt Thao Thiết, giải cứu người dân ở Lạc Dương. Sau trận chiến, Viên Thiệu đã quyết định tách khỏi quân của Tào Tháo, xây dựng đội quân riêng của mình. Trong một diễn biến khác, Vu Cát sau khi triệu hồi Thao Thiết đã rời khỏi thành Lạc Dương, đến phủ họ Tôn bắt cóc Đại Kiều, con gái nuôi của Tôn Kiên. Mục đích của gã là dùng Đại Kiều để uy hiếp Tôn Kiên theo phe mình. Tuy nhiên Tôn Kiên quyết không khuất phục. Vu Cát tức giận nên đã ra lệnh giết Đại Kiều. Tôn Kiên thấy con gái nuôi gặp nguy hiểm vội xông lên cứu. Kết quả lại trúng kế của Vu Cát. Ông bị những mũi tên ma tà khí của Vu Cát xâm chiếm, biến thành yêu quái mất hết nhân tính. May thay lúc này hai con trai của Tôn Kiên là Tôn Sách và Tôn Quyền đã đến kịp để chi viện, nhưng họ vẫn không thể cứu được cha. Sau khi Tôn Kiên qua đời, sức mạnh thần thú mãnh hổ của ông đã được trao lại cho nhân vật chính với hy vọng dẹp yên thời loạn thế. Cùng lúc đó, Hồng Tinh biết chuyện Đổng Trác đến Mi Ổ nên dùng tên giả là Điêu Thuyền, lợi dụng nhan sắc mê hoặc hắn để xâm nhập vào doanh trại địch. Đổng Trác quả nhiên đã trúng kế, giữ Hồng Tinh lại bên cạnh mình. Hồng Tinh sau khi được Đổng Trác trọng dụng thì lén tiếp cận anh trai của mình.
là Lữ Bố, hỏi rõ tại sao anh ta lại theo phe của Đổng Trác làm chuyện xấu. Lại nói nhân vật chính sau khi biết Hồng Tinh mạo hiểm đi vào trại của Đổng Trác đã lập tức xông vào đấy muốn cứu cô ra ngoài. Đổng Trác thấy nhân vật chính không xem mình ra gì thì tức giận lao vào chiến đấu. Nhưng sau khi nhận ra mình không thể đánh lại một nhân vật chính đã hấp thu quá nhiều sức mạnh thần thú, Đổng Trác lập tức bỏ chạy đến kho đan dược. Nhân vật chính thấy vậy lập tức đuổi theo. Lữ Bố và Hồng Tinh lúc này cũng đang ở kho đan dược. Trong lúc Hồng Tinh còn đang chất vấn Lữ Bố thì Đổng Trác xông vào, bắt Hồng Tinh làm con tin uy hiếp nhân vật chính. Nhưng gã không ngờ Lữ Bố lại đâm sau lưng mình, cứ thế bỏ mạng ngay tại chỗ. Sau khi Đổng Trác toi mạng, Lữ Bố sai người đưa Hồng Tinh và nhân vật chính rời khỏi nơi này, còn mình thì tiếp quản vị trí của Đổng Trác, tạo thành một thế lực mới để chống lại Tào Tháo và Lưu Bị. Trong trận chiến, danh tướng Hạ Hầu Đôn dưới quyền Tào Tháo bị dính một mũi tên tà khí trở thành yêu quái. Mấy thấy ông được sức mạnh của thần thú thanh tẩy nên đã lấy lại lý trí. Có điều, một bên mắt bị mù. Bên phía Lưu Bị, Trương Phi để mất một thành viên vào tay Lữ Bố nên muốn dùng kiếm tạ tội, nhưng được Quan Vũ và Lưu Bị cản lại. Sau đó Trương Phi và Lưu Bị đã cùng nhân vật chính dẫn quân chiếm lại thành trì do danh tướng Trương Liêu dưới trướng của Lữ Bố trấn giữ. Dù chiến thắng nhưng nhân vật chính vẫn xin Tào Tháo tha mạng cho Trương Liêu. Bên phía Lữ Bố, Vu Cát cố tình dụ dỗ Lữ Bố sử dụng đan dược để tấn công Tào Tháo và Lưu Bị nhưng bất thành, bởi vì mục tiêu thật sự của Lữ Bố chính là Vu Cát. Sau khi Vu Cát xuất hiện, Lữ Bố lập tức nuốt đan dược để tăng sức mạnh, lao vào tấn công. Lúc sắp kết liễu được gã đạo sĩ thì Hồng Tinh và nhân vật chính xuất hiện. Lợi dụng lúc Lữ Bố phân tâm, gã lập tức dùng tà khí tấn công khiến chiến thần nhập ma và biến thành yêu quái. Nhân lúc tình hình hỗn loạn, Vu Cát lập tức bỏ trốn, nhốt nhân vật chính và Hồng Tinh là một mình với Lữ Bố đã mất lý trí. Nhờ sức mạnh thần thú từ Hồng Tinh và nhân vật chính đã giúp tinh lọc tà khí trong người của Lữ Bố và biến anh ta trở lại bình thường. Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên Lữ Bố chỉ kịp dặn dò nhân vật chính và Hồng Tinh phải tiêu diệt Vu Cát và cẩn thận Viên Thiệu, rồi trút hơi thở cuối cùng. Đội quân của Lưu Bị và Tào Tháo tiếp tục hợp lực tấn công trận doanh của Viên Thiệu. Tuy nhiên Lưu Bị đã bị bắt trong trận chiến. Vì vậy Trương Phi, Quan Vũ và nhân vật chính đã cùng xông vào trận doanh để cứu Lưu Bị. Nhưng họ lại đến trễ một bước. Viên Thiệu đã đưa tà khí vào cơ thể Lưu Bị, biến ông thành một con quái vật. May mắn nhờ có Trương Phi, Quan Vũ và nhân vật chính nên Lưu Bị mới trở lại bình thường, tiếp tục tiến đánh Viên Thiệu. Tuy nhiên bên cánh quân do Tôn Sách và Tôn Quyền chỉ huy lại không may mắn như thế. Vu Cát đã giả dạng thành Tôn Quyền ám sát Tôn Sách. Sau đó gã dụ dỗ Tôn Quyền theo phe mình. Quay về với trận chiến của phe Tào Tháo Lưu Bị, cả hai chỉ huy quân đội tiến vào trận doanh của Viên Thiệu. Nhưng Viên Thiệu đã sử dụng đan dược biến thành quái vật tấn công nhân vật chính rồi bị tiêu diệt. Trong lúc hấp hối, Viên Thiệu tỏ ra cảm phục trước sức mạnh của nhân vật chính, rồi trút hơi thở cuối cùng trong vòng tay của Tào Tháo. Chiến tranh giữa các chư hầu tạm kết thúc. Nhân vật chính, Hồng Tinh và Tả Từ sau đó cùng nhau tìm Vu Cát tính sổ. Trong lúc chiến đấu, Tả Từ dùng sức mạnh chi phối Tà Long, tạo điều kiện cho nhân vật chính đấu tay đôi với Vu Cát. Tà không thể thắng chính, Vu Cát bị nhân vật chính dồn vào bước đường cùng thì sử dụng tuyệt kỹ, hấp thu tà khí trong thiên hạ, hợp nhất với Tà Long, biến thành yêu quái khổng lồ, lao vào tấn công nhân vật chính. Now it has come to this! Forged of chaos, born on this land! Upon this elixir, I offer my life and be reborn! Nhân vật chính lúc này cũng đã sở hữu hết thảy chân khí từ các anh hùng Tam Quốc, đại diện cho chính nghĩa, giao đấu với Vu Cát, cuối cùng tiễn gã về với cát bụi. Sau khi Vu Cát bị tiêu diệt thì Tà Long cũng hiện hình thành thiếu niên mù mà nhân vật chính gặp ở đầu trò chơi, đặt dấu chấm hết cho sự hỗn loạn của khí trong thiên hạ. Nhưng đó chưa phải kết thúc của trò chơi. Trong lúc nhân vật chính đưa thiếu niên mù về quê cũ, cậu ta bị linh hồn còn sót lại của Vu Cát chi phối, cầm kiếm lao vào tấn công nhân vật chính. Sau khi trúng một nhát kiếm từ chính nghĩa, linh hồn Vu Cát thoát khỏi xác thiếu niên mù nhưng vẫn cố gắng vùng vẫy. Cuối cùng thần long thoát ra khỏi cơ thể nhân vật chính và thiếu niên mù tiêu diệt hoàn toàn Vu Cát.
trận chiến trong Ngọa Long chính thức kết thúc. Vài năm sau, mọi thứ đã trở về sự yên bình vốn có của nó. Chu Du và Tôn Quyền tập huấn binh lực, chuẩn bị mang quân tấn công Tào Tháo và Lưu Bị để làm rạng danh nhà họ Tôn. Qua lá thư của Hạ Hầu Đôn và Tào Tháo, có thể thấy tư mã ý và dã tâm của hắn cũng dần lộ diện. Về phần nhân vật chính và Hồng Tinh, vì cảm nhận được khí trong thiên hạ lại bắt đầu xảy ra dị tượng nên họ quyết định tiếp tục cuộc hành trình chống lại cái ác. Lúc này thiếu niên mù năm xưa đã trở thành một người đàn ông trưởng thành nên từ chối đi theo họ để tiếp tục ở lại quê hương. Nhưng có vẻ ông ta không bị mù. Tương lai về trận chiến xích bích dần hé lộ trong đôi mắt của người đàn ông ấy. Đó chính là thần cơ diệu toán Gia Cát Lượng. Và đó cũng là kết thúc của toàn bộ câu chuyện trong Ngọa Long Thương Thiên Vẫn Lạc. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu muốn nghe thêm nhiều câu chuyện khác về game thì hãy đón chờ những video tiếp theo của Mọt nha. Giờ thì tôi là Mọt Game. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye.